Sẽ có một vài người hỏi rằng tại sao lại quay trở lại nước Nhật? Well, trong chuyến đi vừa rồi thì cả mình và bạn gái mình An Phương đều nhận ra một điểm rằng là tụi mình đã chưa khám phá nước Nhật được đủ. Vì vậy nên... Hello các anh em và chào mừng các anh em đã quay trở lại với kênh YouTube của mình, Nam Tô. Chân thành xin lỗi tất cả các anh em vì hơn nửa năm mình mới quay trở lại để làm một cái clip YouTube như thế này. Mình biết có quá nhiều các anh em đã réo gọi tên mình từ Thread cho đến YouTube cho đến TikTok về việc là tại sao anh lại không làm vlog in phim nữa. Thực ra là không phải là mình không làm nữa, mà là thời gian vừa rồi mình vừa chuyển nhà và mình cũng bận rộn với một số những cái công việc riêng. Nó đã tốn khá nhiều thời gian cũng như là sức lực của mình. Là một kẻ thất hứa thì mình không muốn một chút nào. Chính vì vậy mình đã dành hết tất cả sức lực của mình để có thể làm một chiếc vlog in phim thật là đẹp, đền bù cho tất cả mọi người. Và điều gì đến cũng phải đến. Đây chính là vlog in phim dành cho tất cả các bạn. Hold on. 2023 đã qua đi và 2024 cũng đã đến. Mình hứa, thề và đảm bảo với tất cả các anh em là trong năm 2024 mình sẽ làm clip chăm chỉ hơn. Chính vì vậy mỗi một cái like, một cái subscribe của các bạn chính là một nguồn động lực to lớn để mình có thể làm được nhiều video hơn. Còn bây giờ thì trong chuyến đi lần trước tại Nhật Bản thì mình có cảm giác là mình đã không chụp đủ hình. Cũng đúng thôi, bởi lẽ là mình chụp có tổng cộng 5 cuộn. Và sau khi kết thúc chuyến đi đó thì khi mình về mình cũng đã thực sự tiếc. Và cái cảm giác mà mình chụp không đủ phim, mình chụp thiếu hình, nó cũng giống như cảm giác của một con nghiện vật thuốc. Chính vì vậy, chuyến đi quay trở lại Nhật Bản lần này, mình đã chuẩn bị cho mình một tâm hồn đẹp cùng với rất nhiều phim. Năm 2019, mình cũng đã từng đến Nhật vào mùa đông cùng Phương trong chuyến đi press trip của Chanel. Và giờ sau 4 năm thì mình mới quay trở lại. Tokyo đối với mình vẫn vậy, một thành phố kỳ lạ. Nó quá rộng lớn để khiến bạn có thể cảm thấy mình thực sự vô hình, nhưng lại vô cùng chật chội với những con người mang trên mình những khuôn mặt không cảm xúc, hối hả, vội vã, bước đi trên mỗi góc phố, mỗi con đường. Đối với những ai đam mê chụp street life, Tokyo thực sự là một nguồn tài nguyên vô hạn. Chính vì vậy, tất cả những gì bạn cần làm đó là hòa mình vào dòng người, giơ máy lên và bấm cò. Sau một chuyến bay dài, tụi mình đến Tokyo vào lúc 7 giờ sáng và check-in khách sạn. Như thường lệ, ngày đầu tiên luôn là ngày mà mình và bạn gái mình không làm gì cả. Take it easy, tận hưởng cái lạnh, bầu không khí và hòa mình cùng với những người bản xứ. Dù đây đã là lần thứ 3 đến Tokyo, nhưng mỗi lần tụi mình lại tìm được thêm một vài điểm mới mẻ và hay ho. Điểm đặc biệt nhất của ngày có lẽ là tháp Mori JP. Tuy mới mở cửa đón khách chưa lâu nhưng cảm ơn TikTok, chỗ này hiện nay đã chật cứng người. Dù vậy, mình cũng vẫn kịp bấm một vài kiểu vội vàng với chiếc Mamiya 7 cùng phim Cinestill 800T. Mình luôn luôn có hứng thú với những trạm tàu điện ngầm. Đối với mình, dù ở bất cứ thành phố nào, Singapore, London hay Rome, đây sẽ là nơi bạn dễ dàng nhận thấy văn hóa của mỗi vùng đất mà bạn có cơ hội đặt chân đến khác biệt như thế nào. Tokyo Subway là một nơi đặc biệt như vậy. Mình thấy tàu điện ngầm ở Tokyo như một cái bong bóng lớn và từng cá nhân, bất kể địa vị, phong cách, tính cách khi bước lên tàu đều tự chui mình vào một cái bong bóng nhỏ của riêng mình. Và một khi đã đặt chân lên tàu, tất cả những gì bạn nghe thấy chỉ còn tiếng lật của những trang sách, tiếng gõ phím, tiếng báo hiệu, tiếng thở, một bầu không khí lạnh lẽo hơn nhiều so với cái lạnh cắt ra ở trên mặt đất. Mình chọn chiếc Yashica T4 khi chụp hình ở dưới này. Nó nhỏ gọn, không ồn ào, lấy nét nhanh và để đảm bảo rằng mình không bỏ lỡ bất cứ một khoảnh khắc đặc biệt nào. Đây có lẽ là bức hình mà mình thích nhất. Mình đã bắt đúng khoảnh khắc. Như người ta vẫn hay nói, đúng nơi, đúng thời điểm. Mình không ngờ là buổi tối ở Shinjuku lại có thể đông vui và tấp nập đến vậy. Trái ngược hẳn với lần trước khi chụp phim buổi tối ở Kyoto, Shinjuku đem đến cho mình một khung cảnh rất hiện đại, với những ánh đèn neon đầy màu sắc của những bảng hiệu mời chào mình đốt phim.
Nếu có ghé Shinjuku, hãy ghé Kitamura Camera. Đây là một cửa hàng máy ảnh rất rộng lớn và đẹp. Tòa nhà này có tổng cộng là 6 tầng. Mỗi tầng là một phân khúc khác nhau, từ máy số, máy phim cho đến cả những chiếc máy thải được xếp la liệt, chờ đợi những chủ nhân mới. Nếu đến đây, biết đâu bạn có thể tìm được một chiếc máy ưng ý cho mình thì sao nhỉ? Còn giờ thì tụi mình trở về khách sạn để chuẩn bị pack đồ đi Sapporo đây. Và sau khi đã dọn xong đống đồ của mình thì đây là tất cả những chiếc máy mà mình mang theo trong chuyến đi lần này. Trong chuyến đi lần trước ấy, thì mình cũng đã cầm chiếc Mamiya 7 rồi. Và mình cảm thấy là chuyến đi vừa rồi mình chụp không được nhiều hình cho lắm. Vì thế nên lần này mình quyết tâm là mang chiếc Mamiya 7 đi để mình có thể chụp nhiều hình hơn. Cùng với chiếc Mamiya 7 mà mình mang theo thì mình cũng mang theo bộ kit Mamiya 7 Panoramic Kit để mình có thể chụp được những bức hình panorama. Nếu như các bạn có xem vlog in film của mình từ trước đến nay thì mọi người cũng đã biết mình có một sự ám ảnh đặc biệt với chiếc Hasselblad Expand. Đó là một chiếc máy ảnh mà mình rất thích và đồng thời nó cũng là một chiếc máy ảnh có một cái mức giá ảo ma Canada nhất trên thị trường hiện nay. Chính vì vậy, mình luôn luôn tìm những phương án thay thế cho chiếc Hasselblad Expand và chiếc máy Horizon 202 là một trong những chiếc máy như vậy. Chiếc máy này chụp rất đẹp, tuy nhiên nó cũng có những nhược điểm vô cùng khó chịu. Cuối cùng với sự nhiệm màu của eBay thì mình cũng đã mua được option thay thế hoàn hảo nhất cho chiếc Hasselblad Expand. Đó chính là bộ Panoramic Kit của Mamiya 7. Đây không phải là một bộ kit do hãng ngoài làm mà hoàn toàn là một bộ kit do hãng Mamiya sản xuất dành riêng cho Mamiya 7, bao gồm một miếng che buồng sáng, 2 lẫy chuyển đổi phim để lắp phim 135 và một tay cuộn phim rời. Và chẳng còn thời điểm nào có thể sử dụng nó tuyệt vời hơn ngoài chuyến đi này. Hai chiếc máy PNS, một chiếc digital và một chiếc phim. Mình đã có một chiếc Yashica T5 rồi, bởi vì mình rất thích chiếc máy này nên mình đã quyết định mua thêm một chiếc Yashica T4. Và đây là phiên bản Safari. Hầu hết những cuộn phim 135 trong chuyến đi lần này thì mình sẽ chụp bằng chiếc máy ảnh này. Chiếc máy ảnh này thì gần như là người yêu mình sử dụng nó nhiều hơn, và nếu như các bạn để ý một số những cái bức ảnh mà nó hơi vintage ở trên feed Instagram của người yêu mình thì đều được chụp bằng chiếc ảnh này. Và đây là một chiếc máy ảnh mà thực sự chụp rất là đẹp và rất là đáng tiền mua. Tiếp tục học tập làm phim người lớn thì mình đã quyết định nâng cấp cho chiếc Sony FX30 của mình bằng việc mua một chiếc lens Sony 2470 f2.8 GM2. Đây là một chiếc lens mà mình đánh giá là khá là thuận tiện cho cái nhu cầu sử dụng của mình. Với một cái tiêu cự kéo dài từ 24 cho đến 70mm thì mình sẽ không còn phải thay lens mỗi khi mà mình cần quay khác tiêu cự đi nữa. Và cuối cùng, dĩ nhiên không thể thiếu được chiếc Leica Q3 của mình. Đây là một chiếc máy mà mình đã review trong clip Phuket. Nếu như bạn nào mà chưa xem ấy thì các bạn có thể xem ở đây. Đã mang theo máy phim thì tất nhiên là mình cũng phải mang phim theo. Hầu hết những cuộn phim của mình thì đều được đựng trong cái túi chống X-ray của Donke này. Túi này mình thấy khá là tiện dụng. Tuy nhiên nó có một cái nhược điểm, đấy là thực ra mình mua size M nhưng mà mình cảm giác là nó vẫn hơi bé. Mà mình đã phải cố nhồi nhét phim vào thì mới vừa được cái túi này. Cho nên mình nghĩ là lần sau mình sẽ cần một cái túi size L. Một chiếc gimbal DJI RS3 mini. Và đó là toàn bộ những món đồ mà mình mang theo. Hẹn gặp lại các bạn vào buổi sáng ngày mai khi mình bắt đầu đi chụp ảnh nhé. Bây giờ là 4 giờ 40 phút buổi sáng và tụi mình sẽ lên đường đến sân bay Haneda để đi Sapporo. Bình thường là tôi chưa bao giờ tôi vlog mà tôi dậy sớm như thế này cả. Nãy giờ vừa phải kéo vali đi ra chỗ ga tàu, tại vì là cái app đặt taxi ở đây ấy, nó hơi kỳ lạ một tí, là có một số điểm ấy mình sẽ không thể đặt để mà cho taxi đến đón mình được. Thế cho nên là mình phải đi bộ ra một quãng xa xa hơn tí thì taxi mới đến đón được. So far thì mấy ngày ở Tokyo vừa rồi thì tôi cũng đã chụp được hết 2 cuộn. Và tôi hy vọng là khi tôi đến Sapporo thì tôi sẽ chụp được nhiều hơn. Đến Sapporo, có lẽ các anh em sẽ nghĩ nhiều nhất đến cái này. Nhưng thực sự, Sapporo là một thành phố vô cùng đặc biệt. Không chỉ là thủ phủ của Hokkaido, đây còn là thành phố mang âm hưởng châu Âu nhất trong số những thành phố ở Nhật Bản. Đây cũng là lần đầu tiên mình đặt chân đến thành phố này. Và thật tuyệt vời khi hành trình phiêu lưu tại Hokkaido đã tặng mình một món quà vô giá, đó là 3 cuộn phim bị nướng cháy bằng X-ray.
Thời gian gần đây thì mình có đọc được một vài thông báo mới về việc các sân bay sắp tới sẽ được trang bị máy quét hành lý loại mới thay cho các máy quét X-ray đời cũ. Những máy này sử dụng tia X-ray ở mức an toàn để soi chiếu hành lý ở cửa an ninh, tuy nhiên lại dễ dàng đâm qua cuộn phim và ảnh hưởng đến lớp phim bên trong, tạo nên những hiệu ứng ngứa mắt như thế này. Với một thằng có vấn đề về niềm tin trong cuộc sống như mình thì mình đã quyết định sử dụng chiếc túi chống phim X-ray của Domcare để mang theo trong chuyến đi lần này và đựng toàn bộ số phim của mình ở trong đó. Và cũng chính nhờ có nó, toàn bộ số phim còn lại của mình đều nguyên vẹn, nhưng 2 cuộn phim lắp sẵn trong máy của mình thì đã hoàn toàn bị xóa sổ. Anyway, mình vẫn show nó cho các bạn. Giống như dưới mộ điệu đam mê lomography với phong cách màu dị vãi ngày trước, mình xin gửi đến các bạn một cách trân trọng nhất cái đẹp của phóng xạ. Càng lớn thì tụi mình càng duy tâm, và không biết đây là sự tình cờ hay phần âm dẫn lối, tụi mình luôn ghé một cái đền hoặc một ngôi chùa trong mỗi chuyến hành trình. Lúc tụi mình đặt chân được tới đây thì cũng là lúc bầu trời đổ tuyết nặng nhất, một cảm giác vô cùng tĩnh lặng, lãng mạn và đơn sắc, được ghi lại một cách hoàn hảo bởi những frame hình cháy khét, đem đến cho mình một cảm giác u buồn, thương xót cho những tờ polymer mà mình đã rất vất vả để kiếm được trong suốt những năm tháng làm nô lệ cho tư bản chủ nghĩa. Vì không đủ thời gian đi day trip ở Niseko trượt tuyết nên tụi mình đã lên kế hoạch đến suối nước nóng ở Toya, nơi được mệnh danh là đệ nhất hồ. Và trên chuyến tàu từ Sapporo tới Toya, mình thích cái cảm giác ngồi trên một chuyến tàu dài, ngắm nhìn cảnh vật qua cửa sổ. Nó lặng lẽ lướt qua những cánh đồng trắng xóa bởi tuyết, những dãy núi lớn trải dài phía xa và cả bầu trời xanh mướt của một vùng đất xa lạ mà mình chưa từng đặt chân đến. Đây cũng là lần đầu tiên sau 8 năm mình chụp lại phim slide. Và đây là một cuộn Fuji Chrome Velvia 100. Tuy nhiên, việc chụp phim ISO 100 trên một chuyến tàu chạy 200 cây số một giờ cũng như việc chơi đùa với tiền bạc, đừng như mình, hãy chụp phim ISO cao. Đây có lẽ cũng là shot hình mà mình chụp ưng nhất của cuộn phim này. Cảm xúc khi đón và gặp lại người thân, một màu phim ám xanh nhẹ cùng với sự đo sáng hoàn hảo, tất cả làm nên một bức hình tuyệt vời. Rời khỏi thị trấn Toyako, tụi mình tiếp tục di chuyển đến thị trấn suối nước nóng Toya, cách thị trấn Toyako khoảng 20 phút đi xe bus. Thời tiết tại Toya hôm nay thực sự là một thử thách dành cho những chiếc máy ảnh của mình. Mẹ ơi, đã gió rồi, bây giờ còn tuyết nữa. Khung cảnh chỉ có thể thấy trong những bộ phim kinh dị của Hollywood. Hồ Toya như chìm vào một giấc ngủ đông dài, một cảnh vật xứng đáng với những shot hình slide cuối cùng trong máy Mamiya 7. Hết phim. Mình không biết các mùa khác ở Toya sẽ như thế nào, nhưng có lẽ mùa đông nơi đây là nơi depressed nhất mà tụi mình từng tới. Và cái sự depression này như được nhân lên gấp 100 lần bởi cuộn phim đã bị nhiễm X-ray thứ 3 của mình. Đây là phim Cyberpunk 640t, một cuộn phim mới toanh mà mình đang muốn thử. Rõ ràng là những bức hình này chắc chắn sẽ trở thành những bức hình khá là portfolio nếu như nó không bị hỏng. Trong lúc plan hành trình tại Toya, mình vô tình phát hiện ra một địa điểm chụp hình rất đẹp ở phía bắc, đó chính là công viên Ukimido. Ở đây có một tòa tháp nằm trên một dải đất giữa hồ, thờ Thánh Đức Thái tử Sotoku, người được in trên tờ 10.000 yên. Đường đi tới đây thì không quá khó. Bạn sẽ phải đi lên một chuyến xe bus mà mỗi 30 phút mới có một chuyến đi và về. Chuyến bus này chỉ có 2 đứa chúng mình, chính vì thế nó đã trở thành studio riêng của mình để chụp cho cô ấy. Cơn bão tuyết vừa qua để lại cho chúng mình một khung cảnh hết đỗi thơ mộng. Đây chính thức là chuyến xe bus đẹp nhất mà mình từng được đi.
Và đúng lúc tụi mình tìm được Ukimido, cơn bão tuyết đó quay trở lại, tăng thử thách cho mình khi vừa thay phim vừa che buồng tối. Các bạn ơi, nếu như mà các bạn có đang xem cái vlog in phim này ấy, thì thực sự nhá, đến đoạn này ấy, các bạn nên cho tôi một like, một subscribe. Thực sự luôn á. Các bạn còn nhớ tôi đã leo cả cái núi Bukhansan ở Hàn Quốc để chụp hình cho các bạn đúng không? Cái này nó phải gọi là next level. Next level thực sự các bạn ạ. Vậy nên là đừng tiếc một like, một subscribe cho tôi các bạn ơi. Thực sự đấy. I'm begging you. Đây có lẽ là lần chụp hình phim cực khổ nhất mà mình đã phải trải qua. Và cái giá của nó hoàn toàn xứng đáng. Khi bấm những bức hình này, thực sự mình không nghĩ gì nhiều. Hai bàn tay mình đã lạnh cóng dưới cái lạnh âm 7 độ C. Mình chỉ còn biết chụp hình theo bản năng và cố gắng nắm lấy từng khung cảnh một, nhưng sợ nó sẽ biến mất lúc nào không hay. Slide E100 thực sự là một cuộn phim đỉnh của chóp, với sắc màu trong trẻo và chân thực. Và với chiếc lens cao dài, những bức hình không thể nào sắc nét hơn. Thử thách Toya chưa dừng lại vì tụi mình đã lỡ chuyến bus cuối cùng để trở về thị trấn. Và thay vì cố gắng tìm cách để trở về với thị trấn thì mình lại làm một điều mà bất cứ một người bạn trai nào cũng sẽ làm tại thời điểm này. Đó chính là chụp hình cho người yêu. May mắn là tụi mình được cô chú chủ quán cà phê ấm cúng này giúp gọi taxi. Và trong lúc chờ đợi, tụi mình ngồi đây nhâm nhi ly trà nóng, ăn một miếng bánh, ngắm nhìn khung cảnh ngoài kia. Thank you, have a good day. Cuộc phiêu lưu trong ngày của hai đứa tuy lạnh cóng nhưng rất vui. Mình cũng đã chụp được rất nhiều hình đẹp, nhưng mình vẫn phải tranh thủ vét nốt vài tấm hình còn lại của cuộn Ektarchrome E100. Trời Toya lúc này đã ngả dần vào màn đêm nên E100 cho mình những bức hình với gam màu tím, không quá gắt nhưng lại man mác buồn. Cơ mà nó lại hợp với không khí tại Toyako lúc này đến không ngờ. Đây là bức hình mà mình ưng nhất của cuộn E100 và cũng là dấu chấm cho một hành trình khám phá tuyệt vời ở Toya. Còn bây giờ thì đã đến lúc mà tụi mình quay trở lại Sapporo để bắt đầu một cuộc hành trình mới. Địa điểm cuối cùng trong hành trình vlog in phim lần này chính là Kawaguchiko, một trong phú sĩ ngũ hồ. Đây là địa điểm khá nổi tiếng trong thời gian gần đây ở Nhật Bản, đặc biệt là trên top bởi địa điểm này. Chính vì thế, chúng tôi, một YouTuber và TikToker, quyết định làm một chuyến day trip tới Kawaguchiko để khám phá xem nó có thực sự xứng đáng không. Hơn nữa, thật khó để có thể không chụp phong cảnh núi Phú Sĩ với chiếc Mamiya 7. Nhưng ông trời đã phụ lòng chúng mình, bởi thời tiết hôm nay rất nhiều mây và chẳng thấy núi Phú Sĩ đâu cả. Tất cả những gì còn lại chỉ là một thị trấn buồn, chìm trong những đám mây xám xịt và cái lạnh như cứa vào tim gan. Tuy nhân phẩm thấp và bỏ lỡ tinh túy của Kawaguchiko, nhưng tụi mình vẫn tiếp tục hành trình, phần nhiều vì tiếc tiền vé, phần lớn là do chưa đến đây bao giờ. Tụi mình quyết định lên một chuyến xe bus để đi một vòng hồ. Quả thật, nếu chỉ đi du lịch qua top, bạn sẽ không thể khám phá được toàn bộ Kawaguchiko. Tụi mình đã tìm được một ngôi làng cổ mang tên Iyashinosato trên cung đường này. Đây là một địa điểm thú vị cho những ai muốn khám phá kiến trúc cổ của Nhật Bản. Còn lại thì đây là một cái tourist trap đích thực. Chẳng có gì ngoài việc bán đồ lưu niệm và đứng nhìn du khách mặc kimono đi lại khắp nơi. Mình chụp được đúng 3 tấm hình ở đây với chiếc Mamiya 7 và một cuộn Fuji Pro 400h. Tiếp tục hành trình với xe bus, cuối cùng thì tụi mình cũng đã tìm được một địa điểm khá thú vị để vớt vát lại hành trình đen đủi này. Đó chính là công viên Yagizaki với những thảm cỏ vàng ươm trùng điệp, nhìn thẳng ra mặt hồ Kawaguchiko rộng lớn.
Và một trong những bức hình vớt vát lại cả con trip này cũng chính là ở đây. Một ngôi miếu cổ nằm giữa hồ, được nối bởi một mô đất mỏng manh. Vào những mùa nước lên thì ngôi miếu này hoàn toàn bị cô lập, nằm lặng lẽ giữa hồ. Theo như mình tìm hiểu được, thì đây là những gì sót lại của một ngôi đền mang tên Kawakubo, được xây từ năm 1274 và đã bị phá hủy bởi lũ lụt 300 năm sau đó. Dù trời khá mù và tối, mình vẫn lắp một cuộn Fuji Velvia 100 outdated để chụp hình nơi này. Từng cú bấm đều được mình căn chỉnh một cách cẩn thận và chậm rãi nhất, giống như trong cuộc sống. Đôi khi chúng ta nên chậm lại một chút, tận hưởng những gì xung quanh. Đây đã là chương cuối cùng của hành trình lần này tại Nhật Bản. Chuyến đi thứ 3 từ xứ sở của Godzilla luôn đem đến cho mình những cảm xúc đặc biệt. Dĩ nhiên là cả những bài học quý giá của hành trình chụp phim. Mamiya 7 vẫn là một người bạn đồng hành cực kỳ uy tín trong những trip như thế này. Chắc chắn nó vẫn sẽ là chiếc máy mà mình mang theo trong những trip trong tương lai. Yashica T4 cũng là một chiếc máy point and shoot thú vị, với một chiếc lens tốt, thao tác nhanh, sẵn sàng cho bạn shoot and run. Mình khá hài lòng với những bức hình mà mình đã chụp trong trip này. Trong chuyến đi lần này thì mình cũng đã thu hoạch được khá những bức hình mà mình đánh giá là khá đẹp. Rất có thể mình sẽ đưa những bức hình này vào trong một cuốn sách, một project cá nhân của mình về tất cả những nơi mà mình đã đi qua trên thế giới. Cảm ơn tất cả các bạn đã xem đến đây. Mình hy vọng video lần này của mình đã đem đến cho các bạn những phút giây khá là chill và thư giãn, cũng như mong các bạn sẽ đón nhận những cái video sắp tới của mình. Còn bây giờ thì